thắt dây á. Chị coi đi. Đó, đầu tiên là ship là làm 2. Không cần ấy đâu, không cần lên tiếng luôn nữa. Giặt nó teo lại. Hold the bottom. Hold the bottom. Hold the bottom. This pen is same thing. It's medium. Need my phone. I need to get pictures. Cái buồn này tao mặc khỏi tao mặc cái hai cái. That's smile. Ai mua như ba? Size M mà. Why are you holding her so awkward? Is this your first time holding a baby? No, I need to change my sister's diapers. Wait, look. Hold your take your whole pants off. No, I think that has on the wrong side. Ồ, cái này rất là dễ mà. Trái tim á. Nóng nghe xíu. Nóng rồi. Wait, you think it's too tight? No, you think Is she mad? Oh. Wait, you can't pull it off. You said you want it. She read this first. I said you don't want it. Wait. No, you want to turn around. Wait, no. Size M mà. 34 mà. Ông nói phải cắt. Ngồi cho ba. Nó mua càng mà nó cho lên gấu như vậy. Xong rồi đó hả? Xong rồi đó. Thấy nó không có cứng cáp ha. Cái này là cái khác nó làm vậy không? Làm rất là nhanh thôi. You can tailor. Cũng đẹp chứ, hai cái số 1 đi ngang đó. Ồ, thường thường